Xin chào các bạn, chào mừng các bạn đến với kênh Gina kể chuyện. Hôm nay, đến với chủ đề chuyện ngôn tình, tôi xin kể cho các bạn một câu chuyện tình cảm thú vị, trao trọn tình yêu cho anh. Tên tôi là Nguyên Thi Thi, là một tiểu hoa đán trong giới giải trí. Chị Vương chính là người đại diện của tôi. Một tuần trước, tôi không may bị ngã khi đang quay phim và bị chấn động não nhẹ. Dù không có chuyện gì lớn, sau 2 ngày nghỉ ngơi, tôi liền tiếp tục vùi đầu vào công việc. Mọi thứ đều bình thường cho đến 1 giờ trước. Ngày mai có một hoạt động, Mạnh Phàm cũng sẽ đi. Em tránh anh ta một chút, chị Vương nói. Tôi nghe chị Vương nói mà vẻ mặt mang chút mờ mịt. Mạnh Phàm là ai? Chị Vương vui vẻ. Đúng, chính là biểu cảm này nha. Nguyên Thi Thi, ngày mai em liền bày ra biểu cảm này, xem ai còn dám nói chúng ta lừa gạt họ. Tôi nhíu mày. Chị, em thật không biết Mạnh Phàm là ai. Chị Vương thấy sắc mặt tôi nghiêm túc, rốt cuộc cũng ý thức được không thích hợp. Thi, em đừng nói giỡn nha. Tôi bất đắc dĩ. Chị, nói cho em biết đi, Mạnh Phàm là ai? Tôi vừa nói vừa lấy điện thoại ra. Nghe ý tứ kia của chị Vương, hẳn cũng là người trong giới. Vậy thì tốt rồi, 100% Baidu sẽ có tin tức của anh ta. Không phải chứ, em thật sự không nhớ. Vậy em có nhớ Vương Ngôn không? Chị Vương hỏi. Tôi cười một tiếng, trả lời, đương nhiên nhớ. Nam 2 trong bộ phim thần tượng năm ngoái của em mà. Chị Vương nghe vậy, sắc mặt càng thêm hoảng sợ. Vậy em còn nhớ nam chính là ai không? Nam chính, tôi đương nhiên nhớ rõ. Loại hợp tác này tôi làm sao có thể quên. Hơn nữa bộ phim thần tượng kia của tôi lúc ấy còn thành công vang dội mà. Nam chính là, tôi sững sờ. Tôi thật sự không nhớ rõ nam chính là ai. Đáng sợ hơn là tôi nhìn thấy trên trang điện thoại di động của mình đã nhảy ra trang giới thiệu về Mạnh Phàm. Nam chính là Mạnh Phàm. Giọng tôi cũng trở nên hoảng sợ. Nhưng mà mức độ ly kỳ của sự việc còn chưa kết thúc ở đây. Thi, em còn nhớ Thẩm Hàn không? Chị Vương hỏi tôi, người đại diện của Lâm Tử Hiên. Tôi trả lời. Chị Vương thở dài. Thẩm Hàn cũng là người đại diện của Mạnh Phàm. Một đoạn thời gian rất dài sau đó đều là chị Vương hỏi tên, tôi trả lời. Sau cuộc kiểm tra này, tôi và chị Vương đều trầm mặc. Tất cả mọi người tôi đều nhớ, nhân viên công tác bên cạnh Mạnh Phàm tôi đều nhớ. Nhưng mà, tôi chỉ quên Mạnh Phàm. Chị, tôi cầm tay chị Vương, bắt đầu run rẩy. Em bị bệnh gì vậy? Chị Vương cũng lo lắng không thôi. Hai chúng tôi nhìn nhau sau đó quyết định thật nhanh, suốt đêm chạy tới bệnh viện. Bác sĩ đối với tình trạng này của tôi cũng có chút mơ hồ. Các kiểm tra đều cho ra kết quả bình thường, không có vấn đề gì. Thông thường mà nói, sau khi va chạm mạch trí nhớ sẽ có chút hỗn loạn, nhưng chỉ quên một người. Có lẽ là trí nhớ của cô làm ra hành vi tự vệ thôi. Người kia đối với cô có phải tương đối đặc biệt? Bác sĩ còn cảm thấy rất có đạo lý mà gật đầu, sau đó vẻ mặt chờ mong nhìn tôi. Xuất phát từ đạo đức nghề nghiệp, anh ta không hỏi ra miệng, nhưng mà tôi nhìn thấy trong mắt anh ta toàn là đang hóng chuyện. Tôi cảm thấy nơi này không nên ở lâu. Rất may là chị Vương cũng có suy nghĩ chung với tôi. Chúng tôi trở về khách sạn nhanh nhất có thể. Chuyện mất trí nhớ có chọn lọc này khiến tôi cảm thấy khó hiểu, cũng khiến tôi cảm thấy khủng hoảng. Không hiểu sao lại chỉ quên một người, có nghĩa là tôi đã mất đi một đoạn ký ức. Quá khứ của tôi còn thiếu một phần, tôi không thể từ bỏ dễ dàng như thế. Nhưng mà cảm xúc của chị Vương bình tĩnh nhanh hơn tôi nhiều. Chị ấy rất nhanh tỉnh táo lại, an ủi tôi, quên thì quên đi, cũng không phải người quan trọng gì. Trực giác mách bảo tôi có gì đó không ổn. Người không quan trọng mà chị Vương còn phải cố ý chạy tới dặn dò tôi. Chị, em và anh ấy. Tôi thử mở miệng hỏi. Chị Vương cười lạnh một tiếng, nửa kẻ thù mà thôi. Kẻ thù còn có thể là một nửa sao? Chị Vương cũng không định giải thích nghi hoặc cho tôi. Được rồi, nghỉ ngơi sớm một chút đi, chờ ngày mai hoạt động kết thúc, chị cho em nghỉ 1 tuần. Nghỉ ngơi thật tốt, chị Vương vỗ vỗ vai tôi, sau đó không chút lưu luyến mà rời đi. Trong phòng chỉ còn lại một mình tôi lại không nhịn được mà nghĩ đến Mạnh Phàm. Quên một người, tôi đã thử nghĩ đến, nếu không phải tôi là yêu hắn đến chết đi sống lại thì chính là hận hắn đến tận xương tủy. Dù là cái nào thì tôi cũng cảm thấy chuyện này rất nghiêm trọng. Chị Vương không nói cho tôi biết có thể là vì muốn tốt cho tôi. Nhưng mà tôi muốn tìm ra sự thật, mất trí nhớ thật
khó chịu. Đầu tiên, tôi phải hiểu Mạnh Phàm là ai. Mấy thông tin này có sẵn trên mạng. Mạnh Phàm là tiểu thịt tươi hàng đầu trong giới, rõ ràng cũng không phân cao thấp với địa vị của tôi. Mà ân oán giữa tôi và hắn, nguyên nhân là do bị xé CP. Fan của tôi và fan của anh ta xé nhau đến chết đi sống lại. Đáng sợ nhất chính là khi phim phát sóng lại còn rất nổi tiếng, chúng tôi có một đống fan CP. Cũng chính vì thế mà hai bên fandom xé lẫn nhau, fan only cãi nhau ầm xì đùng với fan CP. Là một trong những đương sự, tôi ngại quá, không nhớ rõ. Để hiểu rõ tin tức của Mạnh Phàm, tôi bấm vào hot search gắn tag CP của tôi và anh ta. Treo ở vị trí nóng nhất chính là phát đường. Dòng thời gian chính là sinh nhật Mạnh Phàm. Mạnh Phàm Nguyên Thi gửi Weibo cho nhau. Đường siêu ngọt, tôi nhìn vô cùng nghiêm túc. Fan hâm mộ giống như paparazzi. Bọn họ có thể tự ảnh chụp sinh nhật Mạnh Phàm mà soi ra anh ta đang ở khách sạn. Sau đó họ lại lấy ra bằng chứng tôi cũng vào ở trong khách sạn đó vào cùng thời điểm đó. Còn có gửi Weibo cho nhau. Tôi thích đăng mấy cái biểu cảm. Mạnh Phàm đăng bài thì không thích viết thêm dấu chấm ở cuối câu. Đột nhiên một ngày Weibo của tôi không đăng biểu cảm nào mà cũng không có dấu chấm câu. Cũng trong ngày đó Mạnh Phàm lại đăng Weibo kèm một cái biểu cảm. Tôi cũng đã xem rất nhiều video clip. Chờ tôi lướt cho đến tận khi điện thoại hết pin, trong đầu tôi cũng nhảy ra một nghi hoặc. Không phải tôi đang vụng trộm yêu đương với Mạnh Phàm chứ? Ngày hôm sau, chị Vương dẫn cả đội stylist đến tạo hình cho tôi. Tôi vẻ mặt muốn nói lại thôi mà nhìn chị ấy. Được rồi, đừng lo lắng, không có gì quan trọng đâu. Chị Vương khuyên tôi, ngại còn có những người khác ở đây nên chị ấy không nói nhiều thêm. Mà tôi cũng không biết nói như thế nào, bởi vì tôi hoài nghi có thể tôi thường lén nói chuyện với Mạnh Phàm dưới tình huống lừa gạt chị Vương. Nhắc Tào Tháo thì Tào Tháo đến. Trong WeChat của tôi đột nhiên nảy ra một tin nhắn, ghi chú: Mạnh Phàm, anh mang quà cho em, hẹn gặp lại sau nhé. Tôi nhìn cái WeChat này rồi lại nhìn một khoảng trống rỗng phía trước trong khung chat. Chỉ có một dòng chữ năm ngoái vừa thêm làm bạn tốt trên WeChat. Tôi lâm vào trầm mặc. Ồ, Mạnh Phàm mang quà cho tôi, cho nên quan hệ của chúng tôi hẳn là cũng không tệ lắm. Ồ, quan hệ không tệ. Đi đến kết luận chúng tôi thường xuyên nói chuyện phiếm. Tuyệt đối sẽ không xuất hiện tình huống tận 2 năm mà không có lịch sử trò chuyện. Nếu đã nói chuyện phiếm, lại không có lịch sử trò chuyện, cho ra kết luận tôi đã xóa lịch sử trò chuyện. Như vậy, dưới tình huống nào tôi sẽ cố ý xóa lịch sử trò chuyện với Mạnh Phàm? Nghĩ tới nghĩ lui, chỉ có một đáp án. Tôi yêu đương với Mạnh Phàm nhưng không nói cho chị Vương. Thi, nhớ kỹ, tránh xa Mạnh Phàm. Chị Vương còn không quên dặn dò tôi lần nữa. Tôi cầm điện thoại di động, bỗng nhiên rơi vào trầm mặc. Khẩn cấp, online chờ gấp, tôi nên làm gì nếu người đại diện bảo tôi tránh xa người bạn trai đã bị quên mất của mình? Hoạt động hôm nay phải tham gia là tiệc tối từ thiện do một tạp chí thời trang nổi tiếng tổ chức. Họ cũng sắp xếp thảm đỏ. Ban tổ chức rất biết cách tạo độ hot. CP của tôi và Mạnh Phàm đang rất hot, nên ban tổ chức sắp xếp cho tôi và anh ta ra sân trước sau. Mạnh Phàm đi trước tôi. Sau khi anh ta ký tên đã bị người chủ trì ngăn lại. Mạnh Phàm, cậu xem bên kia là ai? Em lên cười hỏi Mạnh Phàm. Mạnh Phàm nhìn về phía tôi, hơn nữa còn cười vẫy vẫy tay với tôi. Sau đó mới trả lời MC, CP trong phim của tôi. Em gây cười đến vẻ mặt mập mờ. Mạnh Phàm và Thi trong phim rất ngọt ngào. Phim thần tượng, chuyện nên làm, Mạnh Phàm trả lời. MC tuy rằng muốn cọ nhiệt độ nhưng cũng biết chừng mực, sẽ không hỏi một số vấn đề quá đáng. Nhưng cô ấy hiển nhiên còn muốn làm tôi và Mạnh Phàm xuất hiện cùng nhau trên trang nhất nên mạnh mẽ giữ Mạnh Phàm lại. Đợi tôi đến gần, người dẫn chương trình lập tức vẫy vẫy tay với tôi. Thi, ở đây. Tôi ở trong lòng thở dài, trên mặt còn phải mang theo nụ cười mà bước tới. Làm thế nào để làm một nữ diễn viên khiêm tốn, online chờ, rất gấp. Thi hôm nay rất đẹp nha. Tôi mỉm cười với MC, cảm ơn, cô cũng vậy. Thi bình thường có theo dõi CP không? Em hỏi, tôi vẫn mỉm cười. Tôi có xem, trong khoảng thời gian này, tôi đang xem phim mới của Mạnh Phàm. CP Chân Ái là tuyệt nhất. CP Chân Ái chính là tên CP của bộ phim mới mà Mạnh Phàm đang đóng. Đương nhiên lượng fan không thể so sánh với CP của tôi và Mạnh Phàm, nhưng bởi vì gần đây phim mới phát sóng nên có nhiệt độ lớn, cũng không thể khinh thường. Mà
tin tức này cũng là do ngày hôm qua khi tôi lướt siêu thoại CP của tôi và Mạnh Phàm vô tình nhìn thấy. Tất cả mọi người đều nói CP của mình mới là thật, những CP khác đều là giả. Mạnh Phàm nở nụ cười, cảm ơn Thi Thi đã ủng hộ, chi phí quảng bá xin tìm đoàn làm phim thanh toán nhé. Được, tôi xong việc liền liên lạc với đạo diễn Lâm. Tôi và Mạnh Phàm một sướng một họa, mắt thấy thời gian lưu lại đã quá lâu. MC đành bất đắc dĩ thả chúng tôi rời đi trước. Vì thế, tôi và Mạnh Phàm cùng nhau rời đi. Hôm nay tôi mặc váy dài, thảm đỏ mà, lúc xuất hiện phải thật xinh đẹp lộng lẫy. Đẹp thì đẹp nhưng mang những bộ váy thế này đi đường thật sự rất khó khăn. Sau đó, giây tiếp theo Mạnh Phàm đột nhiên tiến lên thay tôi nhấc váy lên. Trong khoảnh khắc đó, tim tôi gần như ngừng đập, không phải vì cảm động mà là sợ hãi. Xong rồi, lại phải lên hot search rồi. Xong rồi, sắp bị chị Vương mắng rồi. Xong rồi, fan lại cãi nhau rồi. Trong lòng tôi dầu dĩ không vui nhưng trên mặt lại nở nụ cười dịu dàng, còn phải gật đầu cảm ơn Mạnh Phàm. Đợi đến khi thật vất vả mới đi qua hết đoạn đường có camera kia, tôi hung hăng thở phào nhẹ nhõm. Thi, hôm nay hình như em có chút không đúng. Mạnh Phàm nhìn tôi, hơi nhíu mày, tim tôi đập nhanh hơn. Tôi thể hiện rõ ràng như vậy sao? Hay là bởi vì chúng tôi quá mức quen thuộc, cho nên một chút thay đổi của tôi liền khiến cho Mạnh Phàm chú ý? Nếu không, hay là tôi cứ trực tiếp nói cho hắn biết tôi mất trí nhớ? Cũng không phải chuyện to tát gì, mà ngay lúc tôi muốn mở miệng nói, Mạnh Phàm đột nhiên đưa tay xoa xoa đầu tôi, mở miệng, xin lỗi, khoảng thời gian trước thật sự là không có thời gian, cho nên không có cùng em chúc mừng sinh nhật, không tức giận được không? Tôi, với thái độ này của Mạnh Phàm, nếu nói chúng tôi không lén lút yêu đương, tôi chặt đầu xuống cho anh ta ngồi. Nhưng tôi thật sự không thể chấp nhận mình đột nhiên có một người bạn trai hoàn toàn xa lạ. Vì thế, Mạnh Phàm, chúng ta tách ra một thời gian ngắn đi. Mạnh Phàm dừng một chút, sau đó có chút mờ mịt nói, hả? Quan hệ của chúng ta, tôi cảm thấy hiện tại có chút không thích hợp. Tôi có chút gian nan mở miệng. Mạnh Phàm dường như có chút bất đắc dĩ. Quan hệ của chúng ta là gì mà em cảm thấy không thích hợp? Sau đó, hắn nở nụ cười, đã 28 năm rồi, em còn không có thích ứng. Tôi, cái quái gì vậy? Chờ đã, tôi có hiểu lầm gì không? 28 năm, tôi có chút mờ mịt lặp lại. Thanh mai trúc mã, tôi vẫn có cái này á. Nhưng vấn đề là, nếu là quan hệ này, tôi gạt chị Vương làm gì? Ăn no không có việc gì làm. Trong lúc tôi nghi hoặc, giọng Mạnh Phàm lại truyền tới. Không biết là diễn xuất của hắn quá tốt hay là bởi vì nội dung trong lời nói của hắn. Tóm lại một khoảnh khắc kia khiến tôi cảm thấy hắn cực kỳ hiền lành. Thi, tôi là chú nhỏ của em nha. Tôi, cái quái gì vậy? Là một nghệ sĩ, tôi lẽ ra nên có khả năng quản lý biểu cảm của mình. Nhưng giờ phút này, tôi đột nhiên mất khống chế. Mặt tôi như ăn phải ruồi, vô cùng sốc. Nhưng mà không đợi tôi khiếp sợ bao lâu, Mạnh Phàm đột nhiên bật cười. Thi, sao em lại đáng yêu như vậy? Mạnh Phàm vừa nói vừa xoa đầu tôi, làm cho tạo hình mà tôi khổ sở chịu đựng lắm mới làm ra được lại trở nên rối loạn. Tôi lạnh lùng vỗ tay anh ta, mở miệng, Mạnh Phàm, tôi đang nói chuyện nghiêm túc với anh. Mạnh Phàm kinh ngạc, em nghiêm túc? Không phải, chúng ta ngoại trừ quan hệ này còn có quan hệ gì? Quan hệ đồng nghiệp, cái này càng không thành vấn đề. Tách ra làm gì? Tôi nhìn Mạnh Phàm, lạnh lùng trả lời, quan hệ trong gia đình. Mạnh Phàm, bây giờ tôi có thể xác định, Mạnh Phàm căn bản không phải bạn trai tôi. Nếu tôi tìm tên chó này làm bạn trai, tôi sẽ viết ngược tên tôi. Tôi đổi tên thành Thi Nguyên, còn có cái gì mà chú nhỏ kia, tôi một chữ cũng không tin. Nhưng mà, tôi cũng nảy ra một nghi hoặc, quan hệ giữa tôi và Mạnh Phàm không tệ, cho nên Mạnh Phàm sẽ mua quà cho tôi. Thái độ cũng rất thân mật, có thể lại nói đùa. Như vậy nếu là loại quan hệ này, tôi vì sao phải giấu giếm chị Vương? Mà tại sao tôi phải xóa lịch sử trò chuyện với Mạnh Phàm? Cũng không thể là tôi thầm mến hắn chứ. Không đời nào, tính cách này, tôi trăm mối vẫn không có cách giải. Thấy tôi đột nhiên trầm mặc, Mạnh Phàm lại tiến đến gần tôi. Tôi liếc hắn một cái xem thường, quay đầu tránh hắn rồi cúi đầu nhìn mặt đất. Mạnh Phàm thấy vậy, cả người cong về phía trước, cúi đầu, vừa vặn rơi xuống dưới tầm mắt tôi. Tiểu tiên nữ, tức giận rồi? Mạnh Phàm hỏi tôi trừng mắt nhìn hắn một cái. Mạnh Phàm thấy vậy, thở phào nhẹ nhõm. Bất quá,
Anh ta lại có chút khó hiểu hỏi tôi, nhưng mà Thi Thi, hôm nay em thật sự có chút kỳ quái. Tôi nghe vậy liền ngẩng đầu nhìn Mạnh Phàm. Tuy rằng không phải người yêu, nhưng với những lời này của Mạnh Phàm, quan hệ giữa hai chúng tôi hẳn là rất thân mật. Cho nên, tôi thở dài, nói, tôi mất trí nhớ. Cái gì? Mạnh Phàm ngây dại, Thi Thi, có phải em vừa mới nói em bị mất trí nhớ không? Tôi lại trợn trắng mắt, mấy hôm trước tôi bị ngã ở đoàn làm phim, chấn động não nhẹ. Sau đó mất trí nhớ, nhưng mà, sau đó, tôi liền nở nụ cười, kỳ thật cũng không tính là mất trí nhớ, chính là quên một người không quan trọng đi. Mạnh Phàm, hắn chỉ chính mình, là anh sao? Tôi hướng về phía hắn, cười đến rạng rỡ. Mạnh Phàm, đừng nản lòng, lần này tôi đã nhớ rõ anh. Nói xong tôi vỗ vỗ vai anh ta, sau đó nở một nụ cười công nghiệp đi về phía trước vài bước rồi tiến vào khu vực đầy camera. Mạnh Phàm thấy tôi rời đi, tự nhiên cũng lập tức đi theo. Bất quá ngại ở dưới camera nên anh ta cũng không dám quá mức thân mật. Chỉ là tôi không nghĩ tới chính là Mạnh Phàm lại đổi vị trí với khách quý bên cạnh tôi rồi ngồi xuống bên cạnh tôi. Một giây kia, tôi giống như thấy được vô số ánh mắt bát quái đang hướng về phía tôi bên này. Tôi chỉ có một ý nghĩ, xong rồi, lại lên hot search nữa rồi. Fan CP muốn điên rồi phải không? Mà Mạnh Phàm, hắn còn hướng về phía tôi cười đến vô cùng vui vẻ. Thi Thi, em quên anh về tình cũng có thể tha thứ. Yêu mà không được, vẫn là quên đi thì tốt hơn. Cút, đúng như tôi nghĩ, tôi và Mạnh Phàm lại lên hot search. Nhưng nhìn phản ứng của chị Vương, có vẻ còn dữ dội hơn tôi nhiều. Mạnh Phàm, cái tên rác rưởi này, hắn nhất định là cố ý. Hắn chính là muốn gây sự với chúng ta, phải không? Chị Vương vừa chửi vừa liên hệ với đoàn đội để xóa hot search. Nói thật, tôi cũng không hiểu lắm tư duy của chị Vương. Mạnh Phàm làm như vậy sao có thể gây sự với chúng tôi? Anh ấy rõ ràng là đem bản thân buộc chung một sợi dây thừng với tôi. Nhưng khi đối mặt với chị Vương đang nổi giận đùng đùng, tôi lựa chọn câm miệng giả điếc. Chị Vương dừng động tác một chút xem Weibo. Sau khi thấy hot search đã bị gỡ bỏ, chị ấy thở phào nhẹ nhõm, cuối cùng cũng có tâm tư để ý đến tôi. Thi Thi, lần này không trách em yên tâm, sự tình chị đều đã xử lý tốt, tuyệt đối sẽ không để Mạnh Phàm bọn họ chiếm được tiện nghi của em. Tôi nhìn chị Vương muốn nói lại thôi, cuối cùng chỉ có thể gật đầu. Chị Vương vỗ vai tôi, lại nói với tôi vài câu về công việc rồi rời đi. Chị Vương vừa đi, tôi liền cầm lấy điện thoại di động bấm vào siêu thoại CP của tôi và Mạnh Phàm. Siêu thoại hôm nay giống như lễ mừng năm mới vậy. Fan vạn năng mới được ra tên vị khách quý ngồi bên cạnh tôi, sau đó đưa ra kết luận chính là do Mạnh Phàm chủ động đổi vị trí. Trong bình luận điên cuồng đều là Mạnh Phàm rất dính bà xã nha. Đối với sự việc này, tôi cũng chỉ cười lạnh một tiếng. Còn có đoạn Mạnh Phàm xách váy cho tôi cũng bị fan ghét, cắt đăng đi đăng lại thay nhau liếm cầu. Nhưng mà điều tôi không nghĩ tới chính là tôi nhìn thấy trong siêu thoại truyền ra một tấm hình, là hình tôi đứng trong bóng tối cùng Mạnh Phàm khom lưng nhìn tôi. Gương mặt Mạnh Phàm ở dưới ánh sáng, còn tôi trốn trong bóng tối. Mặc dù hoàn cảnh xung quanh hỗn loạn, thế nhưng ánh sáng và bóng tối của tấm hình này lại chụp rất khá. Mà tấm ảnh này mới là ngọn nguồn quan trọng khiến cho fan CP cuồng hoan. Mẹ ơi, con liếm cầu đến điên thật rồi à. Nếu bọn họ không phải một đôi, tôi chặt đầu xuống. Thật ngọt Mạnh Phàm giỏi quá. Mạnh Phàm có phải đang dỗ dành Thi Thi của chúng ta không? Ôi, là ai đang vì tình yêu thần tiên mà rơi lệ? Là tôi à? Bây giờ tôi lại cảm thấy, vậy mà ngày hôm qua tôi lại hoài nghi chính tôi và Mạnh Phàm là người yêu. Tôi là một kẻ ngốc. Tôi lạnh lùng rời khỏi Weibo. Còn tiện tay lưu bức ảnh đó trước khi thoát ra ngoài. Không có ý gì khác, chỉ cảm thấy tấm hình kia chụp tôi khá đẹp. Siêu thoại không thể tin, nhưng nếu tôi và Mạnh Phàm không phải người yêu, rốt cuộc chúng tôi có quan hệ gì? Tuy rằng Mạnh Phàm đã nói anh ta là chú của tôi một chữ cũng không tin. Nhưng mà tôi lại ôm nguyên tắc, nhỡ đâu đó là sự thật thì sao? Liền gọi điện thoại cho mẹ tôi. Tôi đương nhiên không thể trực tiếp hỏi Mạnh Phàm có phải là chú tôi hay không. Cho nên tôi chỉ có thể huyền truyền hỏi, mẹ, con có họ hàng nào tuổi lớn hơn con một chút xíu không? Không có, sao đột nhiên con lại hỏi chuyện này? Mẹ tôi trả lời rất nhanh, vậy là chắc chắn rồi.
cái tên Mạnh Phàm này đang cố ý trêu chọc tôi mà thôi. Tôi cười, trả lời, không có gì, chỉ là gần đây nghe mọi người nói chuyện phiếm, nói là rõ ràng lớn bằng nhau mà phải gọi nhau là chú. Là gì? Con nghe vậy liền hỏi mẹ một chút thôi. Nhà chúng ta thật đúng là không có chuyện này, nhưng mà, nói được nửa câu, mẹ tôi lại im lặng chốc lát sau đó mới tiếp tục, nhưng cũng không hẳn là không có, tính đi tính lại hình như cũng có một người. Tôi bỗng nhiên có một loại cảm giác không tốt lắm. Ai ra, mẹ cũng đã quên tên gọi là gì rồi, cũng là minh tinh giống con đấy. Các con lúc trước còn cùng nhau tổ chức sinh nhật cho dì con. À đúng rồi, thằng bé là em họ bên dì họ của con, tính theo bối phận, con thật đúng là phải gọi thằng bé một tiếng chú nha. Tôi trầm mặc một chút, cuối cùng có chút khó khăn mở miệng, người kia có phải họ Mạnh không? À đúng, tên là Mạnh Phàm. Tôi, thật đúng là chú tôi, chính là loại xa đến tận chân trời góc bể. Mẹ tôi còn ở đầu dây bên kia cười ha hà nói, mẹ còn nhớ lúc đó hai người các con cùng chơi với nhau, Mạnh Phàm bảo con gọi nó là chú, con không chịu gọi, sau đó hai đứa còn đánh nhau trong chính hôn lễ của dì họ con. Tôi chợt lặng, đột nhiên tôi còn có một câu hỏi rất quan trọng. Mẹ, con đánh có thắng không? Coi như thắng đi, mẹ tôi trả lời cực kỳ qua loa. Tôi không hiểu, thắng chính là thắng, còn có coi như. Mạnh Phàm cào tóc con làm rối loạn cả lên, lúc ấy con vừa đặt mông ngồi xuống đất liền khóc. Sau khi ba mẹ Mạnh Phàm tới thì trực tiếp đánh thằng bé một trận, rồi thằng bé khóc còn lớn tiếng hơn cả con, cho nên coi như con thắng đi. Tôi, cảm ơn, con không cần chiến thắng kiểu này đâu ạ. Sau khi cúp điện thoại của mẹ, trong lòng tôi vẫn tràn ngập nghi hoặc. Nếu như tôi chán ghét Mạnh Phàm như vậy, tôi phải kéo anh ta vào danh sách đen mới đúng. Còn nếu mối quan hệ của tôi với anh ta cũng chỉ đơn giản là xã giao, tôi cũng sẽ không làm việc dư thừa mà xóa lịch sử trò chuyện của anh ta. Vậy câu trả lời chính xác là gì? Tôi còn chưa nghĩ ra, ngoài cửa bỗng nhiên truyền đến một tràng tiếng chuông cửa. Tôi không để ý, cứ tưởng chị Vương đã trở lại. Vừa mở cửa vừa hỏi, chị Vương, sao vậy? Tôi nhìn người ở cửa, lời định thốt ra lại trực tiếp bị tôi nuốt trở về. Mạnh Phàm đội mũ lưỡi chai, mặc quần áo giống như một chàng trai làm shipper, nhìn tôi giơ tay lên lắc lắc thứ trong tay, ăn khuya. Tôi, Mạnh Phàm, anh có biết anh là nghệ sĩ không? Tôi có chút chợt lặng hỏi anh ta không sợ bị chụp ảnh sao? Tôi mặc dù không trực tiếp hỏi ra miệng nhưng Mạnh Phàm lại nghe ra ý của tôi. Hắn nhướng mày nói, anh ở trước cửa nhà em càng lâu, khả năng bị chụp mới càng lớn. Tôi liếc mắt một cái, mặc kệ hắn, đưa tay định đóng cửa lại. Nhưng mà động tác của Mạnh Phàm lại nhanh hơn một bước. Anh ta đưa tay ấn lên cửa, khí lực của tôi không so được với anh ta, thế nên chỉ có thể trơ mắt nhìn anh ta xông vào phòng của tôi. Hơn nữa tự nhiên mà đóng cửa lại, sau đó còn tự tiện đi tới phòng khách. Anh ta thật sự rất tự nhiên thoải mái, cũng không quan tâm căn nhà này là của ai. Mạnh Phàm đặt bữa ăn khuya lên bàn rồi tự mình ngồi xuống đất, còn cầm lấy điều khiển từ xa mở tivi. Sau đó coi như cũng có chút lễ phép mà chào hỏi tôi. Thi, em đứng đó làm gì? Mau tới đây đi. Tôi tới đó làm gì? Dù sao người cũng đã vào nhà, chẳng lẽ tôi còn có thể báo cảnh sát sao? Vậy khẳng định không cần đợi đến ngày mai, ngay tối nay hot search bùng nổ chính là tin tức về tôi. Mạnh Phàm, rốt cuộc anh tới đây làm gì? Tôi đi tới trước mặt anh ta, từ trên cao nhìn xuống. Mạnh Phàm kinh ngạc, anh chỉ vào bữa ăn khuya trên bàn, ăn bữa khuya đi. Tôi cảm thấy khó hiểu, tôi là một nữ nghệ sĩ, đêm hôm khuya khoắt còn ăn khuya cái gì? Không giảm cân sao? Hơn nữa, tôi lướt qua bữa ăn khuya mà anh ta mang tới. Hay lắm, tôm hùm, bia, ốc xoắn, nghêu. Tôi ăn xong cái đống này rồi thì ngày mai có thể rời khỏi hàng ngũ nữ nghệ sĩ của năm luôn đấy. Mạnh Phàm sau khi nghe được lời của tôi thì sửng sốt. Anh mau lấy đồ rồi rời đi đi. Tôi đưa tay đẩy đẩy vai anh. Mạnh Phàm ngoan ngoãn đứng dậy, nhưng anh không lấy bữa ăn khuya đi mà kéo tôi một cái. Tôi căn bản không phòng bị, chờ đến khi tôi kịp phản ứng thì tôi đã nằm trên sofa, mà Mạnh Phàm một chân trống trên mặt đất, một chân quỳ một gối trên sofa, khống chế tôi trong một không gian nho nhỏ. Anh ta vẫn nắm lấy cổ tay tôi, khoảng cách giữa hai chúng tôi gần đến mức tôi có thể cảm nhận rõ hô hấp của anh. Cùng với, đột nhiên tim tôi đập nhanh hơn, thình thịch,
Anh muốn làm gì? Tôi đột nhiên phát hiện lời nói của tôi đã lắp bắp không lưu loát. Mà Mạnh Phàm nhìn tôi, trên mặt cuối cùng cũng lộ ra vẻ nghiêm trọng. Em thật sự quên anh rồi. Mạnh Phàm hỏi tôi, bị Mạnh Phàm đè ép khiến tôi một chút sức lực cũng không có, đành yên lặng gật gật đầu. Mạnh Phàm tức cười, ai cũng nhớ, chỉ không nhớ mỗi anh. Tôi lại chân thành gật đầu lần nữa. Mạnh Phàm, Nguyên Thi Thi, em đúng là nhân tài. Mạnh Phàm nghiến răng nghiến lợi mắng một câu. Không đợi tôi kịp phản ứng, Mạnh Phàm đã đứng dậy, hơn nữa còn trực tiếp đi về phía phòng ngủ của tôi. Khoan đã, phòng ngủ của tôi? Mạnh Phàm, anh đang làm gì vậy? Tôi vội vàng đứng dậy đuổi theo Mạnh Phàm. Mạnh Phàm dường như rất quen thuộc với phòng tôi, trực tiếp đi tới tủ đầu giường lấy ra một thứ đưa tới trước mặt tôi. Thấy rõ chưa? Tôi nhìn đồ trong tay Mạnh Phàm, trực tiếp bị dọa đến choáng váng tại chỗ. Ai có thể nói cho tôi biết, trong phòng tôi vì sao lại có 2 quyển giấy chứng nhận kết hôn vậy nè trời? Tôi ngồi trên ghế sofa ngây ngốc nhìn 2 quyển giấy chứng nhận kết hôn trong tay, thật lâu cũng không thể hoàn hồn. Tên trên giấy chứng nhận kết hôn đúng là của tôi và Mạnh Phàm, ảnh chụp cũng là 2 người chúng tôi. Đây là đồ thật sao? Tôi hỏi Mạnh Phàm. Mạnh Phàm, là giả đấy, anh đây làm chuyện phạm pháp, chính là tạo ra giấy tờ giả này cho vui. Tôi âm dương quái khí đến mức mọi người đều nghe ra được. Nhưng mà tôi vẫn có chút chột dạ. Nhưng chột dạ thì chột dạ, tôi vẫn cứng rắn đáp trả. Vậy hôm nay hoạt động thảm đỏ đó, em nói chúng ta tách ra một thời gian, anh lại nói mấy lời kia là có ý gì? Vừa nghĩ tới mấy lời Mạnh Phàm nói lúc đó, tôi lại lo lắng. Anh nói anh là chú của em, ngoại trừ quan hệ này thì không còn gì nữa. Đó không phải là anh lừa gạt em sao? Mạnh Phàm có chút chợt lặng nhìn tôi. Nguyên Thi Thi, em xác định là mất trí nhớ chứ không phải đang diễn với anh. Em diễn cho anh vì rảnh quá hay là vì tiền của anh chứ? Tôi trợn mắt. Mạnh Phàm ngược lại cười vui vẻ một tiếng. Không phải là em muốn giỡn cho vui thôi sao? Chấm. Lúc nói lời này, Mạnh Phàm lấy điện thoại di động ra nhấn vào giao diện trò chuyện giữa tôi và anh, rồi đưa tới trước mặt tôi. Một khắc kia, nhìn lịch sử trò chuyện trước mắt làm tôi lâm vào suy nghĩ sâu xa. Hù hù, chồng yêu ơi, chồng yêu à? Tình yêu giữa chú và cháu chơi rất vui ô. Bên dưới là ảnh chụp màn hình một cuốn tiểu thuyết, thật ngọt ngào. Này chồng yêu, em cũng gọi anh là chú nhé. Lần sau gặp nhau chúng ta sẽ không còn là vợ chồng nữa. Chúng ta là chú cháu nhé. Nhìn thấy tin nhắn này, hai mắt tôi thiếu chút nữa tối sầm xuống rồi ngất xỉu. Trong đoạn ghi âm mà anh nhấn mở, tôi còn không quên nhấn mạnh. Ông xã, nhớ kỹ thiết lập người chú của anh nha. Mua mua. Tôi im lặng, trầm mặc như chết. Tôi không dám tin, còn nhấn vào cái avatar thuộc về tôi này. Lỡ đâu là Mạnh Phàm tạo clone giả làm của tôi thì sao? Kết quả sau đó, thực sự đó là số của tôi. Mạnh Phàm lẳng lặng nhìn tôi giãy giụa, chờ sau khi tôi xác nhận xong mới cười hỏi tôi, là em phải không? Tôi trực tiếp nhấn tắt điện thoại trả lại cho Mạnh Phàm. Suy nghĩ một chút, tôi lại cảm thấy không thích hợp. Nếu như chúng ta kết hôn, vậy tại sao chúng ta lại ở riêng? Hơn nữa, anh còn không có mật mã nhà của em. Mạnh Phàm, em cứ cách mấy tháng đổi một kiểu chơi khác. Nếu không phải là bạn trai em, chồng em liền yêu cầu anh chỉ có thể bấm chuông cửa, không thể tự mình mở cửa. Tôi chơi lớn như vậy sao? Tôi hắng giọng hỏi, vậy chúng ta tách ra ở riêng là vì sao? Anh sợ chị Vương trực tiếp bị hai chúng ta làm cho tức điên. Mạnh Phàm ung dung trả lời. Tôi nghĩ hình như rất có lý. Bây giờ ý kiến của chị Vương đối với Mạnh Phàm cũng không phải lớn bình thường nha. Mạnh Phàm giải thích hết thảy. Như vậy hiện tại vấn đề liền xảy ra, anh ta thật sự là chồng tôi. Mạnh Phàm chỉ giấy chứng nhận kết hôn, nói đề nghị em báo cảnh sát bắt anh với tội danh làm giấy chứng nhận giả. Anh bảo đảm đêm nay chúng ta sẽ lên hot search. Cái loại mà siêu bùng nổ trên hot search ấy. Tôi lặng lẽ giấu giấy chứng nhận kết hôn. Tôi hết câu hỏi rồi, nhưng mà đến lượt Mạnh Phàm lại đặt ra vấn đề. Anh lại gần nhìn tôi, sờ đầu tôi rồi lại xoa bóp lỗ tai tôi. Anh làm gì vậy? Tôi bất đắc dĩ hất tay anh ra. Em thật sự mất trí nhớ, không phải thay đổi thành người khác đấy chứ? Mạnh Phàm vẫn có chút bán tín bán nghi hỏi tôi. Tôi đột nhiên trầm mặc, bởi vậy có thể thấy được, xem ra bình thường tôi ở cạnh Mạnh Phàm nhiều hơn. Đúng, người mới xuyên vào đấy. Tôi dứt khoát buông tha không giãy giụa nữa.
Tôi nói như vậy ngược lại Mạnh Phàm lại tin. Đi bệnh viện khám chưa? Bác sĩ nói thế nào? Mạnh Phàm hỏi tôi thở dài, nói là có thể do di chứng của chấn động não, tất cả đều bình thường. Còn chuyện quên có chọn lọc thì cũng không nói gì nhiều. Mạnh Phàm nghe vậy, sờ sờ cằm, anh có một ý tưởng. Cái gì? Tôi lập tức nhìn về phía Mạnh Phàm. Thử là một số chuyện tương đối khắc sâu trong ấn tượng của em, đánh thức trí nhớ của em. Tôi suy nghĩ một chút, cảm thấy cũng rất đáng tin cậy. Trong tiểu thuyết và trên TV không phải đều là như vậy sao? Vì vậy, tôi chờ mong nhìn Mạnh Phàm. Vậy giữa chúng ta có chuyện gì có ấn tượng sâu sắc không? Mạnh Phàm nhìn tôi, cười ý vị thâm trường, ngủ. Tôi, cút đi, 09, Mạnh Phàm cũng không có không đáng tin như trong tưởng tượng của tôi. Anh vẫn quyết định dẫn tôi đi nhớ lại một chút quá khứ giữa chúng tôi. Vì thế, anh đề xuất, bộ phim kia của em cũng quay xong rồi, gần đây cũng không làm việc. Hay là cứ nghỉ ngơi một thời gian đi. Tôi có chút chần chờ, là một nữ minh tinh nổi tiếng, nghỉ ngơi quá lâu cũng sẽ không tốt cho danh tiếng của bản thân. Mạnh Phàm còn nói, em còn muốn biết giữa chúng ta rốt cuộc đã xảy ra chuyện gì hay không? Trong khoảng thời gian gần đây, anh nhất định phải tới tìm em, nếu em có công việc, vậy bên chị Vương. Lúc tôi chưa mất trí nhớ đã không muốn để cho chị Vương biết. Sau khi mất đi trí nhớ tôi tự nhiên càng thêm không muốn. Cuối cùng, tôi gật đầu. Sau khi nhận được câu trả lời chắc nịch của tôi, Mạnh Phàm liền đứng lên, thuận tay lấy mũ đặt bên cạnh rồi đội lên đầu. 10 giờ sáng mai anh tới đón em. Mạnh Phàm vừa nói vừa đi ra ngoài. Tôi cũng đi theo đưa tiễn anh. Lúc tới cửa, Mạnh Phàm quay đầu nhìn tôi nói, đúng rồi, ăn khuya đi. Vẻ mặt tôi khiếp sợ. Mạnh Phàm nhìn thấy vẻ mặt của tôi thì liền bị chọc cười, thật chờ mong lúc em khôi phục trí nhớ. Mạnh Phàm không giải thích cho tôi, chỉ nói, ăn bữa khuya nói không chừng cũng giúp em khôi phục trí nhớ đó. Dù sao cũng coi như là một phần quan trọng trong mối quan hệ của chúng ta. Cái quái gì vậy? Tôi là một nữ minh tinh, cùng Mạnh Phàm yêu đương thì yêu đương thôi. Còn ăn khuya là cái chuyện gì nữa? Tôi nghi ngờ Mạnh Phàm đang gài bẫy tôi, nhưng sau khi Mạnh Phàm bỏ lại những lời này thì đã đi rồi. Mà tôi nhìn căn phòng trống rỗng, cuối cùng ngửi mùi tôm hùm một chút, nuốt một ngụm nước miếng. Cái kia, thật ra thì tôi cũng không muốn ăn lắm, nhưng tôi đây không phải là vì tìm lại trí nhớ bị mất kia sao? Vì vậy tôi đi tới phòng khách, ngồi xuống thảm nhìn tivi mà Mạnh Phàm mở. Bắt đầu ăn khuya, mùi vị kia giống như đang ở xứ sở thần tiên vậy. Hơn nữa, Mạnh Phàm thật sự rất hiểu sở thích của tôi. Bộ phim anh ấy chọn chính là phong cách mà tôi thích. Tất cả đều rất tốt đẹp, và sẽ tốt hơn nếu hôm nay Mạnh Phàm hoàn toàn giữ im lặng về chuyện giấy kết hôn. Chờ tôi ăn xong bữa khuya, vuốt cái bụng tròn vo với vẻ mặt thỏa mãn, tin nhắn WeChat của Mạnh Phàm liền nảy ra. Là một tin nhắn thoại, tôi trực tiếp nhấn mở ra. Và rồi, Thi, ngoan, lên cân đi. Gương mặt của tôi hoàn toàn cứng ngắc, tôi cúi đầu nhìn cái bụng nhỏ hơi nhô lên này. Một khắc kia, tôi phảng phất cảm giác được tận thế đã đến. Tuy rằng tôi cảm thấy Mạnh Phàm rất phiền, nhưng mà ý thức của một nữ nghệ sĩ của tôi vẫn nhắc nhở tôi phải đi lấy cái cân điện tử của mình ra ngay lập tức. Một bữa ăn khuya, tăng 3 cân. Không đợi tôi tỉnh táo lại từ trong bi kịch này, tin nhắn WeChat của Mạnh Phàm lại tới. Không có anh giúp em tiêu thực, em chỉ có thể dùng máy chạy bộ thôi. Đêm đó đối với tôi mà nói là một cơn ác mộng vui buồn lẫn lộn. Mà cũng trong đêm đó, ký ức cuối cùng của tôi dừng lại ở ngủ ngon. Giọng Mạnh Phàm thông qua điện thoại di động vang lên bên tai tôi. Một khắc kia, tôi giống như nghe được tim mình đột nhiên đập mạnh một cái. Mà tôi, trước khi bản thân còn chưa kịp phản ứng liền trả lời Mạnh Phàm một câu, ngủ ngon. Động tác thuần thục giống như đã sớm khắc ở trong trí nhớ. Khi tôi ý thức được điểm này liền có chút sửng sốt. Cho nên, tôi và Mạnh Phàm thật sự là yêu đương rồi tự nguyện kết hôn. Dù sao tôi dám cá rằng ngay cả mẹ tôi cũng không biết chuyện này. Ngày hôm sau, Mạnh Phàm dẫn tôi đến một nơi. Đó là một ngôi trường học. Đến trường học làm gì? Tôi nhìn trường học không có một bóng người, có chút khó hiểu mà lên tiếng hỏi. Bởi vì đang là kỳ nghỉ hè nên không có ai ở trường. Mạnh Phàm cười, đây là nơi bắt đầu. Bộ phim kia của chúng tôi chính là quay ở chỗ này, vậy cũng có thể hiểu chúng tôi là phim giả tình thật. Cái quần què gì thế?
Thật sự có thể sao? Nếu muốn phim giả tình thật, vậy mấy phim tôi từng quay mấy năm nay không phải là sẽ có cả đống chuyện tình thật luôn sao? Nhưng nhìn vẻ mặt nghiêm túc của Mạnh Phàm, tôi có chút không chắc lắm. Trong lúc tôi rối rắm, Mạnh Phàm đã đi tới cổng trường, móc chìa khóa ra rồi thuần thục mở cửa. Tôi lại được một phen kinh ngạc, sao anh lại có chìa khóa cổng? Mạnh Phàm xoa xoa mi tâm, anh thiếu chút nữa quên nói với em. Anh cũng quên mất là chuyện có liên quan đến anh em đều không nhớ rõ nữa. Hiệu trưởng là chú anh hỏi ông ấy mượn chìa khóa. Tôi, xin lỗi vì đã quên anh nhé. Đi thôi tương đương, Mạnh Phàm vẫy vẫy tay với tôi. Đến cũng đã đến rồi, tôi nhanh chóng quyết định đi vào xem thử một chút. Mạnh Phàm dẫn tôi đến phòng âm nhạc trước. Trong lớp học đặt một cây đàn piano màu đen cổ điển. Chúng ta không có cảnh diễn ở đây mà. Tôi mở miệng hỏi, vì muốn nhớ tới mọi chuyện liên quan tới Mạnh Phàm. Tôi đã suốt đêm xem lại bộ phim của tôi và anh ấy. Bởi vì là tự xem bản thân diễn xuất, tôi có chút xấu hổ, nhưng vì chuyện mất trí nhớ nên vẫn nhẫn nhịn xem cho xong. Mà trong bộ phim tôi xem lại đó không có bất cứ đoạn nào liên quan đến cây đàn piano ở phòng âm nhạc này. Mạnh Phàm đi tới trước cây đàn rồi ngồi xuống. Đúng là không có cảnh diễn, đây là ký ức chỉ thuộc về hai chúng ta. Cái gì? Tôi hỏi. Mạnh Phàm đặt ngón tay dài mảnh khảnh lên các phím đàn. Ngày sinh nhật anh, cũng là sinh nhật đầu tiên sau khi chúng ta xác nhận quan hệ. Em ở chỗ này đàn cho anh một bài để chúc anh sinh nhật vui vẻ. Nói xong, Mạnh Phàm có chút cảm khái. Cảm động thì cũng rất cảm động, nhưng mà trình độ đàn piano của em thật sự một lời khó nói hết. Tôi, tuy rằng không nhớ rõ chuyện này, nhưng đối với kỹ thuật đàn piano của tôi vẫn có chút tự hiểu lấy mình. Lúc trước cũng cố gắng học bổ túc âm nhạc 1 năm, nhưng dù vậy thì ngũ âm của tôi cũng không giống với ngũ âm của người bình thường. Thế là tôi từ bỏ. Em sẽ không phải là chơi bài Happy Birthday cho anh chứ? Tôi lại hỏi. Mạnh Phàm nhíu mày, anh dùng âm nhạc trả lời. Khúc nhạc này rất quen tai. Ngay khi anh ấy đánh những nốt đầu tiên, tôi đã biết bài hát này là bài nào. Thật sự là rất nổi tiếng, cũng rất phổ biến. Bài hát đám cưới thì bỗng nhiên không biết nên nói cái gì. Mà Mạnh Phàm đang đàn còn đặc biệt nghiêm túc. Mạnh Phàm châm chọc trình độ của tôi kém, nhưng kỳ thật trình độ của anh cũng không khá hơn tôi chút nào. Ở giữa còn đàn sai một đoạn, thế nhưng nhìn dáng vẻ nghiêm túc của anh mặc âu phục trắng ngồi trước đàn dương cầm lại khiến tôi rung động không thôi. Đợi đến khi bài hát kết thúc, Mạnh Phàm mới quay đầu nhìn tôi. Ngày em chúc mừng sinh nhật anh, em đã tự ước một điều ước. Em đã ước à? Tôi sửng sốt. Mạnh Phàm cười gật đầu. Đúng, là em cầu nguyện. Em nói em muốn lúc hôn lễ để anh đàn một ca khúc tiến hành hôn lễ. Sau đó em sẽ chậm rãi xuất hiện trong tiếng nhạc. Tôi sững sờ, tôi hình như có chút ấn tượng, nhưng cũng có chút mơ hồ không rõ. Ngược lại, Mạnh Phàm cúi đầu, đầu ngón tay vuốt ve các phím đàn. Anh đã học rất lâu, nhưng đáng tiếc là còn xa mới đến được ngày ấy. Tuy rằng không biết quá khứ giữa tôi và Mạnh Phàm đã trải qua những chuyện gì, nhưng giờ phút này tôi lại hiểu được phiền muộn của Mạnh Phàm. Hai nghệ sĩ đỉnh lưu, một trong hai người nếu dám tuyên bố có tình yêu, tương đương với việc từ bỏ cả sự nghiệp. Đừng thấy hiện tại độ tiếp nhận của fan đã rất cao, cũng không ngại idol mình kết hôn, nhưng cũng có nhiều fan rất để ý đến loại chuyện này. Công bố chính thức còn khó khăn chứ đừng nói đến việc tổ chức đám cưới. Mà ngay khi tôi bắt đầu lâm vào sầu não, Mạnh Phàm cũng đã thay đổi tâm tình. Đi thôi, mai em đi đến chỗ kế tiếp. Bi thương của tôi còn chưa kịp dâng trào đã bị Mạnh Phàm kéo chạy về nơi kế tiếp. Lần này tôi lại nhận ra nơi này. Ngày đầu tiên vào đoàn, cảnh đầu tiên chúng tôi quay chính là cảnh hôn, cũng chính là ở chỗ này. Thì có muốn nhớ lại một lần nữa không? Một số đạo diễn là như vậy, nam nữ chính mới vào tổ không quen thuộc, vừa lên sẽ quay cảnh thân mật để cho nam nữ chính mau chóng tiến vào trạng thái. Hiển nhiên, tôi và Mạnh Phàm lúc trước cũng là tình huống này, nhưng mà hiện tại tôi một chút cũng không nhớ rõ. Tôi chỉ biết là sau khi Mạnh Phàm nói xong những lời này, anh đột nhiên vươn tay bắt lấy cánh tay tôi, sau đó cả người kề sát vào. Bóng dáng anh từ từ phóng lớn phản chiếu trong con ngươi của tôi. Anh sẽ không? Ngay lúc Mạnh Phàm sắp hôn tôi bỗng nhiên đưa tay mạnh mẽ che miệng lại. Cùng lúc đó, Mạnh Phàm cũng ngừng lại. Môi của anh và tay của tôi chỉ cách nhau một chút, khoảng 1 cm. Thế nhưng anh đúng là đã dừng lại. Anh ấy
muốn dọa tôi, làm tôi còn tưởng thật, hơn nữa còn đưa tay che miệng lại. Mạnh Phàm nhìn thấy phản ứng này của tôi thì nở nụ cười. Sau đó anh lại tiến đến hôn lên MU bàn tay tôi. Sau đó Mạnh Phàm liền lui lại 2 bước. Thi Thi, em thật đáng yêu. Mạnh Phàm nói. Tôi vẫn che miệng như trước, ánh mắt bất thiện nhìn Mạnh Phàm. Mạnh Phàm, anh đây là đang đùa giỡn lưu manh. Mạnh Phàm nhướng mày. Thi Thi, em có nhầm lẫn gì không? Tôi không biết nói gì cho phải. Gì cơ? Đối với vợ mình thì không thể gọi là đùa giỡn lưu manh nha. Tôi suýt nữa thì quên. Mạnh Phàm cười khoác tay lên vai tôi. Về phần anh có thể chấp nhận chuyện không được làm cái gì quá thân mật. Nhưng nếu em bắt anh chỉ đối xử với em như một người bạn bình thường thì anh không làm được đâu. Tôi trợn trắng mắt, vừa rồi còn không gọi là thân mật sao? Vừa rồi cái gì? Mạnh Phàm cười hỏi tôi. Tôi quay đầu phớt lờ anh. Mạnh Phàm cười hề hề, hôn MU bàn tay một cái thôi mà. Đương nhiên không tính là thân mật, nắm tay và hôn má không phải đều là một ít lễ nghi xã giao sao? Anh đột nhiên ghé sát vào tai tôi, hơi nóng từ hơi thở của anh đập vào tai tôi ngứa ngứa. Tôi chỉ cảm thấy cả lỗ tai đều ướt sũng, nhất là sau khi nghe được lời Mạnh Phàm nói. Anh nói, lên giường cũng làm rồi, em ngại cái gì? Trong nháy mắt đó, gương mặt của tôi chịu không nổi xấu hổ mà trực tiếp đỏ rực. Tuy rằng tôi nhìn không thấy, thế nhưng tôi có thể cảm nhận được nhiệt độ trên mặt mình đang nhanh chóng tăng lên. Đương nhiên, tôi cũng không phải loại người chỉ vì 1-2 câu đùa mà dễ thẹn thùng, chỉ là Mạnh PS. Mơ hồ muốn dán vào lỗ tai của tôi mà nói. Giống như chỉ cần đến gần hơn một chút nữa thôi, anh còn có thể cắn vào vành tai tôi. Mặc dù chỉ là khoảng cách như gần như xa này, cảm giác hơi thở phả vào vành tai cũng khiến tôi có chút rung động. Cũng may, tôi nhanh chóng phục hồi tinh thần. Tôi mạnh mẽ tránh sang bên cạnh, kéo dài khoảng cách với Mạnh Phàm. Mặc kệ trước đây chúng ta là loại quan hệ gì, hiện tại em cái gì cũng không nhớ rõ. Nhưng mà Mạnh Phàm, hành vi hiện tại của anh không cảm thấy rất lưu manh sao? Mạnh Phàm nhìn tôi, hỏi ngược lại. Nhưng mà Thi Thi, nếu một người hoàn toàn xa lạ làm chuyện như vậy với em sẽ phản ứng như vậy sao? Tôi ngẩng đầu nhìn Mạnh Phàm. Tôi đã suy nghĩ rất kỹ, không nói đến trước đây, chỉ nói chuyện vừa rồi Mạnh Phàm cúi đầu giả vờ muốn hôn tôi. Nếu đổi lại là người khác, tôi nhất định sẽ cho đối phương một cái bạt tay thật vang dội. Một cái không đủ còn có thể lại thêm một cái. Tuyệt đối không phải chỉ là che miệng như ban nãy. Tôi, hình như, thật ra cũng không quá cự tuyệt. Mạnh Phàm cười đưa tay vỗ vỗ đầu tôi. Được rồi, tiểu tiên nữ, anh xin lỗi vì giỡn hơi quá nhé. Một giây trước tôi còn đang suy nghĩ, một giây sau khi nghe Mạnh Phàm nói, tôi lập tức biến sắc. Anh một chút thành ý cũng không có. Ngoặc kép chấm. Mạnh Phàm gật đầu, lập tức thu lại ý cười, mặt lộ vẻ nghiêm túc. Xin lỗi, Mạnh Phàm, tôi chân thành xin lỗi tiểu tiên nữ Thi Thi. Hy vọng tiểu tiên nữ Thi Thi có thể tha thứ cho hành vi ngu xuẩn lại lỗ mãng của tôi ban nãy. Đối với việc tôi bị vẻ đẹp của tiểu tiên nữ Thi Thi hấp dẫn nên không tự giác làm ra một ít hành vi lưu manh với tiểu tiên nữ Thi Thi, tôi chân thành nói lời xin lỗi. Hy vọng tiểu tiên nữ Thi Thi xinh đẹp lại thiện tâm sẽ tha thứ cho tôi. Tôi nghe Mạnh Phàm nói xong lại nhìn về mặt anh, nhịn không được mà nở nụ cười. Nhưng cười xong tôi lập tức phản ứng lại, ngẩng mặt lên. Tiểu tiên nữ đại nhân đại lượng tạm thời tha thứ cho anh một lần. Mạnh Phàm nở nụ cười, hỏi tôi, vậy tiểu tiên nữ còn muốn cùng anh tiến hành giai đoạn tiếp theo hay không? Tôi không ngờ giai đoạn tiếp theo mà Mạnh Phàm nói lại là đi siêu thị mua đồ rồi về nhà tôi nấu ăn. Tôi kinh ngạc nhìn Mạnh Phàm lật đi lật lại cái chảo, nhìn quả trứng tròn trịa xoay tròn trong không trung rồi cuối cùng rơi thẳng vào trong chảo. Mạnh Phàm huýt sáo một cái, hỏi tôi, thế nào? Có đẹp trai không? Tôi lập tức gật đầu. Đẹp trai muốn chết. Tôi bỗng nhiên nảy sinh mong đợi rất lớn đối với tài nấu nướng của Mạnh Phàm. Nhưng hóa ra kỳ vọng càng cao, thất vọng càng lớn. Đừng thấy động tác của Mạnh Phàm rất đẹp, đồ ăn làm ra cũng rất đẹp, nhưng trứng quá mặn rồi. Tôi nói xong liền uống hết một ly nước. Tôi lại gắp một cái cánh gà. Phi, cánh gà chưa chín. Mạnh Phàm, anh muốn hại em bị cúm gia cầm sao? Mạnh Phàm thở dài, nói cực kỳ ủy khuất, động tác của em quá nhanh, anh muốn ngăn cản cũng không kịp nha. Trách em động tác quá nhanh. Tôi vẻ mặt không biết phải nói gì. Đợi đã, không đúng, anh vì sao muốn ngăn em?
Anh biết món này không thể ăn. Tôi hỏi Mạnh Phàm. Mạnh Phàm lộ ra một nụ cười ôn nhu, có đủ màu, đủ mùi, đủ vị. Lúc nói lời này, Mạnh Phàm chỉ điện thoại di động của tôi. Tôi nhất thời không kịp phản ứng, mà Mạnh Phàm thấy vậy cũng liền trực tiếp cầm lấy điện thoại di động của tôi, mở nhóm chat bạn bè của tôi ra, sau đó đưa tới trước mặt tôi. Đây đúng là điện thoại di động của tôi, cũng đúng là nhóm chat bạn bè của tôi. Mà trên đó lại xuất hiện thứ mà tôi không hề có một chút ký ức nào. Tôi gần như cách một đoạn thời gian ngắn sẽ đăng một ít hình ảnh đồ ăn vào nhóm bạn bè này. Sau đó còn úp mở giống như đánh đố. Trọng điểm là trong cái nhóm bạn bè này, Mạnh Phàm luôn là người thả like đầu tiên. Sau đó là các nhân viên công tác trong đoàn đội, cũng có cả chị Vương. Tôi bỗng nhiên hiểu chuyện gì đang xảy ra. Cho nên, món ăn làm anh làm, ảnh là em chụp, sau đó đăng lên nhóm chat này sao? Sở thích quái gì thế này? Mạnh Phàm bất đắc dĩ gật đầu. Là em, chính là em, tiểu tiên nữ Thi Thi của chúng ta. Tôi vẫn cảm thấy có chút không ổn. Làm sao em có thể làm ra hành vi lãng phí đồ ăn như vậy? Tôi hỏi. Mạnh Phàm nghe nói như thế, vẻ mặt đều đã vặn vẹo. Anh lựa chọn từ chối trả lời vấn đề này. Anh có nói hay không? Tôi gắp một cái cánh gà còn chưa chín lên, sau đó đưa đến trước mặt Mạnh Phàm. Mạnh Phàm hoàn toàn bó tay trước hành động của tôi. Thậm chí từ ánh mắt của anh tôi còn nhìn ra cưng chiều. Sau khi chụp ảnh, tất cả những thứ này sẽ được trả lại vào nồi. Còn đồ chưa nấu chín sẽ tiếp tục được để nguyên hoặc hấp chín. Mặn thì cho vào nước, nhạt thì cho thêm gia vị vào. Đương nhiên, tiểu tiên nữ Thi Thi của chúng ta cũng không ăn thức ăn của nhân gian. Lúc nói những lời này, Mạnh Phàm đã bắt đầu theo thói quen mà bưng thức ăn dọn đi. Nếu em không chụp ảnh, anh sẽ tiếp tục bước tiếp theo. Tôi không ngăn cản, sau đó tôi liền nhìn thấy Mạnh Phàm một lần nữa chế biến những món ăn này. Đợi đến khi những món ăn này được mang lên bàn lần nữa thì đã hoàn toàn không còn đẹp mắt như lúc trước. Mạnh Phàm cũng không chê bai mà thuần thục múc đầy bát cơm, nhưng đưa cho tôi lại là một phần salad rau quả đã sớm chuẩn bị trước đó. Hiếm khi tôi có chút ngượng ngùng. Mạnh Phàm, hay là đổ đi, thỉnh thoảng lãng phí một lần cũng được. Mạnh Phàm cũng không thèm để ý, anh chỉ nhìn tôi chằm chằm, làm thêm vài lần là ngon thôi. Sau này nhà chúng ta cũng không thể không có người nấu cơm chứ. Đây chỉ là một quá trình học nấu ăn, nhìn đẹp mắt thì đẹp mắt, nhưng phải ăn được mới quan trọng chứ. Tôi mắt chữ O mồm chữ A nhìn anh, nói thật, tôi cũng không nghĩ tới Mạnh Phàm là một đại minh tinh kiếm được nhiều tiền như vậy. Vậy mà em rất thích khoe khoang mọi thứ trong vòng bạn bè của mình. Anh có bao giờ nghĩ tới là cho dù chúng ta có học thật tốt cũng sẽ không làm ra được món nào ăn được hay không? Hay là chúng ta từ bỏ đi nhé? Mạnh Phàm vốn đang mỉm cười trong nháy mắt liền đen mặt, câm miệng. Sau khi ăn xong, Mạnh Phàm đứng dậy chủ động thu dọn bát đũa. Mà tôi bị Mạnh Phàm nhét cho một chén hoa quả. Tôi ngồi trong phòng khách ăn uống trong vui vẻ, nhìn bóng dáng bận rộn của anh trong phòng bếp, bỗng nhiên có chút cảm khái. Một loại cảm giác rất kỳ diệu, giống như hình ảnh này đã khắc sâu trong sinh mệnh của tôi và đã tồn tại từ rất lâu rồi. Chắc là đoạn ký ức bị mất đi kia của tôi. Động tác của Mạnh Phàm rất nhanh. Chờ dọn dẹp phòng bếp xong, Mạnh Phàm nhìn thoáng qua thời gian, mở miệng. Anh đi về trước, ngày mai vẫn vào giờ này, anh sẽ tới đón em. Tôi vội vàng đứng lên. Anh đi đường cẩn thận. Thấy Mạnh Phàm đã chuẩn bị đi, tôi cũng đi theo ra cửa. Đến cửa ra vào, Mạnh Phàm nhẹ nhàng vỗ vỗ đầu tôi. Được rồi, trở về đi, ngoan. Ồ, tôi theo bản năng trả lời một câu. Chờ sau khi trở về tôi mới kịp phản ứng, lập tức bày ra gương mặt thối, ngoan cái kiêu kiêu. Mạnh Phàm nở nụ cười, anh lại xoa xoa tóc tôi. Đi đi. Nói xong câu đó, anh cũng thật sự rời đi. Trong nhà chỉ còn lại một mình tôi. Trong khoảng thời gian ngắn, tôi đột nhiên có chút không quen. Tôi chợt nghĩ tới một chuyện, liền vội vàng chạy tới ban công. Đợi khoảng 3 phút, bóng dáng của Mạnh Phàm liền xuất hiện. Kỳ thật, thân ảnh của anh rất nhỏ, căn bản tôi cũng không nhìn thấy gì. Nhất là hiện tại trời đã tối, tôi cũng chỉ có thể nhìn thấy đại khái dưới ánh đèn mà thôi. Nhưng tôi khẳng định đó chính là Mạnh Phàm. Cùng lúc đó, điện thoại di động của tôi vang lên. Ngoài này lạnh lắm, mau vào nhà đi. Là tin nhắn của Mạnh Phàm. Tôi vừa nhìn thấy liền hoảng hốt. Sao hắn biết tôi ra ngoài? Hắn có thiên lý nhãn sao? Tôi một bên mặt lạnh trở về phòng khách, một bên trả lời.
Anh đang nói cái gì vậy? Em nghe không hiểu. Tin nhắn trả lời của Mạnh Phàm tới rất nhanh. Giọng anh phát ra từ tin nhắn thoại chính là tiếng cười của anh. Thi Thi, sau này em sẽ hiểu. Tôi trả lời anh một câu, bệnh thần kinh, sau đó cả đêm cũng không thèm để ý tới anh nữa. Hôm nay cùng Mạnh Phàm đi đến rất nhiều nơi. Hiện tại anh vừa đi, tôi liền cảm giác được có chút mệt mỏi nên quyết định trèo lên giường ngủ sớm. Tôi có một giấc mơ, hoặc là nói là nhớ tới một ít hình ảnh quen thuộc. Thế nhưng những hình ảnh này cũng có chút cổ quái. Có lẽ là ngày suy nghĩ, đêm nằm mơ. Những gì Mạnh Phàm mang tôi trải qua hôm nay và ban đêm đều chạy đến giấc mơ của tôi. Tôi mơ thấy lúc tôi và Mạnh Phàm vừa mới vào tổ làm phim. Đạo diễn sắp xếp cho chúng tôi cảnh hôn. Vì thế, tôi cố ý chuẩn bị nước súc miệng. Trước khi quay 15 phút còn cố ý súc miệng lại một lần. Vừa vặn khi ấy Mạnh Phàm đi ngang qua. Hắn vốn đã đi qua trước mặt tôi, nhưng đi được một nửa lại vòng trở về. Nguyên lão sư, có thể cũng cho tôi một ít không? Mạnh Phàm nói. Tôi cầm chai nước súc miệng, vẻ mặt mơ hồ nhìn anh. Cho tôi mượn dùng. Mạnh Phàm chỉ vào nước súc miệng trong tay tôi nói. Còn không đợi tôi trả lời, Mạnh Phàm đã giải thích. Nguyên lão sư đã chiếu cố đến cảm nhận của tôi như vậy, có qua có lại, tôi cũng muốn chiếu cố đến cảm nhận của Nguyên lão sư. Cuối cùng, tôi cho anh ta mượn chai nước súc miệng. Đến nỗi tới khi chúng tôi quay cảnh hôn, bầu không khí xung quanh chúng tôi tất cả đều biến thành mùi nước súc miệng. Sau khi quay xong, Mạnh Phàm còn cười nói với tôi, nước súc miệng này mùi rất dễ chịu, Nguyên lão sư cho tôi địa chỉ mua đi. Vì thế, tôi và Mạnh Phàm lại thêm bạn tốt trên WeChat. Mạnh Phàm là một người rất biết cách chăm sóc cho người khác. Để quay được những cảnh quay đẹp, yêu cầu đối với diễn viên cũng rất lớn. Mạnh Phàm luôn chăm sóc tôi ở tất cả mọi mặt trong phim trường. Mà tôi ở trong mơ, cuối cùng không thể khống chế được mà động tâm với Mạnh Phàm. Không biết là bởi vì sự dịu dàng quá ngọt ngào che mờ mắt tôi, hay là bởi vì trong sự săn sóc của Mạnh Phàm dần dần khiến tôi rung động. Sau đó tôi tỏ tình với Mạnh Phàm. Đó là một ngày sau khi quay phim xong, một mình tôi chờ ở trước cửa đoàn làm phim. Hôm đó trời có chút lạnh, tôi lạnh đến mức phải dậm chân liên tục. Sau đó, một ly cà phê nóng đột nhiên xuất hiện trước mặt tôi. Ngoãn ngoãn, Mạnh Phàm nói, tên nhân vật của tôi trong bộ phim. Tôi nhận lấy cà phê, sự ấm áp từ lòng bàn tay truyền đến trái tim tôi. Lúc đó chỉ có tôi và anh. Tôi bước đến nói với anh, ân tình một cốc cà phê không thể có gì để báo đáp, không bằng lấy thân báo đáp. Mạnh Phàm sửng sốt một chút, sau đó anh nở nụ cười. Anh ấy hỏi tôi, tặng thêm vài tách cà phê có phải là có thể cả đời ở bên cạnh Thi Thi hay không? Tôi cũng không có dễ dụ dỗ như vậy. Tôi trả lời. Mạnh Phàm nghĩ, lại chỉ người anh, hỏi, vậy thêm cái này thì sao? Tôi lúc đó mới đột nhiên phản ứng lại, một tia xấu hổ xuất hiện trên gương mặt đã đỏ hồng. Rõ ràng là tôi tỏ tình với anh, không ngờ cuối cùng lại bị Mạnh Phàm đảo khắc thành chung. Tôi không trả lời, nhưng Mạnh Phàm đã biết đáp án từ phản ứng của tôi. Anh chỉ túi áo lông của mình, nói, ở đây ấm hơn, có muốn thử không? Tôi không nhìn, chỉ làm ra vẻ mà cảm khái một câu, lạnh quá. Nếu Mạnh lão sư đã nhiệt tình muốn mời, tôi sẽ không khách khí mà từ chối nữa. Nói xong, tôi vươn tay nhét vào trong túi áo lông của Mạnh Phàm. Ấm quá, không biết là do túi áo quá ấm áp, hay là bởi vì bên cạnh có Mạnh Phàm nên tôi mới cảm thấy ấm áp. Tôi và Mạnh Phàm bắt đầu nói chuyện yêu đương, nhưng tôi không dám nói với chị Vương. Tin tức tôi và Mạnh Phàm hợp tác đóng phim vừa truyền ra ngoài, fan liền bắt đầu xé nhau. Không chỉ fan, mà người đại diện Thẩm Hàn của Mạnh Phàm cũng từng nói tôi chỉ muốn cọ nhiệt độ của anh. Bài đăng của Thẩm Hàn còn công khai đăng lên mạng, bởi vậy khiến cho fan hai nhà chúng tôi đại chiến kịch liệt. Chị Vương cũng bởi vì vậy mà rất ghét Mạnh Phàm và Thẩm Hàn. Mạnh Phàm đối với sự việc này cũng nói với tôi lời xin lỗi. Xin lỗi, chuyện này là anh không ngăn cản được anh ta. Tôi lắc đầu, không có việc gì, em cũng có thể hiểu được. Chúng ta như vậy sợ nhất là bị phát hiện. Nói thì nói thế, nhưng bị người đại diện của bạn trai đá xéo như vậy, tôi cũng rất tức giận. Mạnh Phàm thì có quần áo dày che chắn, nhẹ nhàng cầm lấy tay tôi, sau đó còn mân mê vuốt ve các đầu ngón tay. Hợp đồng giữa anh và công ty còn 1 năm nữa. Nghe vậy, mắt tôi nháy mắt sáng lên, được đó. Trong mơ, tôi còn thấy được cảnh chúng tôi ăn mừng sinh nhật cùng nhau.
Giống như Mạnh Phàm đã nói, tôi đánh đàn bài chúc mừng sinh nhật không được hay cho lắm, sau đó để chữa xấu hổ mà đánh luôn bài chúc mừng đám cưới. Nhưng sau khi kết thúc, anh ôm lấy tôi chặt đến mức dường như không muốn buông ra nữa. Thẳng đến khi ở ngoài cửa có tiếng bước chân truyền đến, Mạnh Phàm mới lưu luyến buông tôi ra. Sau đó còn có chút u oán không được thỏa mãn mà liếc nhìn tôi một cái. Đoàn làm phim chuẩn bị hoạt động mừng sinh nhật của Mạnh Phàm. Trước khi thắp nến, anh lén hỏi tôi, em có nguyện vọng gì? Sinh nhật của anh mà. Tôi khó hiểu trả lời. Nói mau, Mạnh Phàm thúc giục. Tôi bật cười, thuận miệng nói, vậy lúc chúng ta kết hôn, anh sẽ tự mình đàn Happy Wedding, sau đó em sẽ xuất hiện trong tiếng nhạc. Mạnh Phàm nghiêm túc gật đầu, được. Sau đó, anh nhắm mắt cầu nguyện. Tôi không biết anh đã ước nguyện điều gì, nhưng lúc chia bánh ngọt, anh đưa bánh ngọt tới tay tôi. Nhẹ nhàng nắm lấy ngón tay tôi khẽ nói, anh đã ước điều ước của em. Tôi chừng hắn, nói ra sẽ mất linh. Mạnh Phàm cười, vậy em đổi bài khác là được. Vậy thì anh phải đổi bài hát thành hôm nay em sẽ cưới anh. Nhìn nhân viên đoàn làm phim người đến người đi xung quanh, tôi sợ tới mức tim cũng muốn nhảy ra ngoài, nhưng trong lòng lại chứa đầy sự ngọt ngào. Anh nghĩ đẹp lắm, tôi trả lời anh. Mạnh Phàm gật đầu, anh đang nghĩ đến bạn gái anh, cô ấy đúng là rất đẹp. Những giấc mơ chất chồng lên nhau thành một mớ hỗn độn. Một giây sau, liền chuyển cảnh trong giấc mơ sang ở nhà tôi. Mạnh Phàm đang bận rộn trong bếp, mỗi một động tác đều khéo léo cẩn thận, nhưng dần dần hình như có cái gì đó không đúng lắm. Mạnh Phàm trong giấc mơ vẫn tiếp tục hành động nấu cơm, nhưng mà anh lại đang bắt đầu chậm rãi già đi. Đồ ăn của anh cũng dần trở nên phù hợp với tiêu chuẩn sắc hương vị đầy đủ. Sau khi tỉnh mộng, nghĩ đến hết thảy những gì xảy ra trong mơ, tôi bỗng nhiên cảm thấy rất buồn cười. Tôi muốn sống với Mạnh Phàm cả đời, cũng đã bắt đầu tưởng tượng cuộc sống sau này của chúng tôi. Thật là vô phương cứu chữa. Lúc từ này xuất hiện, chính tôi cũng sửng sốt một chút. Tôi nghĩ tôi có lẽ thật sự rất thích Mạnh Phàm. Mạnh Phàm đúng hẹn tới đón tôi. Lần này anh đưa tôi đi xem phim. Hai người cùng nhau đeo khẩu trang. Trước khi mở màn bộ phim, vẫn là một trước một sau tiến vào, thật sự rất là lén la lén lút. Tôi thở phào nhẹ nhõm khi chúng tôi an toàn ngồi xuống chỗ ngồi. Cái này nếu bị phát hiện, tôi cũng không biết trên mạng sẽ náo nhiệt thành cái dạng gì. Mạnh Phàm ngược lại một chút cũng không để ý. Đáng tiếc không có phim chúng tôi từng xem lúc trước, nhưng mà tôi đã cố tình chọn cùng một vị trí. Vừa nghĩ xong, bộ phim liền mở màn. Trong bóng tối, những cảm quan khác của con người được phóng đại vô hạn. Mạnh Phàm chỉ ngồi bên cạnh tôi, rõ ràng cách khá xa, nhưng tôi lại cảm thấy xung quanh tôi toàn là hơi thở của anh. Thế cho nên tôi rõ ràng là đang xem phim, nhưng kỳ thật một chút cũng không xen vào. Cũng không biết qua bao lâu, tay của tôi bị ai đó nắm chặt, sau đó ngón tay của anh chậm rãi trượt về phía trước, cuối cùng biến thành 10 ngón đan chặt. Tôi sửng sốt một chút, nhưng lại không cự tuyệt. Một khắc kia, có lẽ ngay cả chính tôi cũng không nhận ra được khóe miệng mình đang che giấu dưới khẩu trang đã lộ ra một nụ cười. Đêm đó, tôi cũng mơ thấy cảnh tượng này. Mạnh Phàm trong giấc mơ so với hôm nay càng lớn mật hơn một chút. Lúc phim chiếu được nửa chừng, anh đột nhiên tiến lại gần, cách khẩu trang hôn môi tôi. Vừa chạm đã rời, nhưng tôi vẫn bị dọa sợ gần chết. Cũng may điểm chú ý của mọi người đều ở trên phim, không có ai chú ý tới chúng tôi. Tôi tức giận vỗ cánh tay anh, mà Mạnh Phàm chỉ cười cười nắm chặt tay tôi, cũng chậm rãi biến thành 10 ngón tay đan chặt, mãi đến khi phim kết thúc cũng không buông ra, còn dắt tôi rời khỏi. Sau đó, cảnh tượng trong mơ bỗng nhiên chuyển biến, quần áo trên người tôi và anh cũng đang biến hóa. Anh dắt tôi đi qua rất nhiều nơi. Tóc tôi từ từ dài ra, cũng sẽ thay đổi kiểu tóc, mà tuổi tác của chúng tôi cũng rõ ràng đang tăng lên. Cuối cùng, biến thành một mảnh màu đen, đen không có điểm kết thúc. Lần này đây, khi tỉnh lại từ trong mơ, tôi tựa hồ như ý thức được cái gì. Việc mất trí nhớ của tôi có lẽ không phải chỉ là một di chứng của cơn chấn động não đơn giản. Ban ngày, Mạnh Phàm dẫn tôi đi chơi, buổi tối tôi sẽ nằm mơ. Rất nhiều chuyện ở trong mơ dần dần hiện ra rất rõ ràng. Ví dụ như, tôi kéo Mạnh Phàm đi ăn khuya, sau khi ăn xong lại vận động giảm béo. Nhưng tôi còn chưa tìm được chân tướng của việc mất trí nhớ. Tôi và Mạnh Phàm đã xảy ra chuyện. Tôi và anh ấy ở rạp chiếu phim bị paparazzi chụp được, trực tiếp bị đẩy lên hot search.
bùng nổ sau một đêm. Có fan CP hoan hô, có fan only mắng chửi lẫn nhau, còn có một lượng lớn muốn thoát fan, thật đúng là cực kỳ náo nhiệt. Chị Vương tức giận đến mức huyết áp cũng tăng lên. Chị ấy hỏi tôi, rốt cuộc em và Mạnh Phàm nói chuyện yêu đương từ khi nào? Tôi lắc đầu, em bây giờ còn gạt chị. Chị Vương tức giận đến không chịu được. Tôi nhìn thoáng qua các nhân viên công tác khác, đành phải yên lặng gật đầu một cái. Chị Vương sau khi thấy tôi gật đầu cũng không kịp phản ứng, bó tay hết chỗ nói. Em đã biết mà em còn ngang nhiên công khai đi xem phim với người ta sao? Chị Vương hỏi tôi suy nghĩ một chút, lại lôi kéo chị Vương vào phòng ngủ, lấy ra 2 quyển giấy chứng nhận kết hôn kia. Lúc nhìn thấy giấy chứng nhận kết hôn, phản ứng của chị Vương còn lớn hơn trong tưởng tượng của tôi rất nhiều. Nguyên Thi, em cơ nhiên lại gạt chị dám cùng Mạnh Phàm lĩnh giấy kết hôn. CS, bình tĩnh. Tôi hạ giọng nói, Mạnh Phàm nói sau khi hết hạn hợp đồng với công ty hiện tại sẽ không tiếp tục gia hạn hợp đồng. Chị Vương vốn còn đang tức giận không thôi, vừa nghe lời này bỗng nhiên bình tĩnh, thật sao? Tôi gật đầu, mấy ngày gần đây Mạnh Phàm mỗi ngày đều dẫn tôi đi chơi, mà buổi tối tôi sẽ mơ thấy cảnh tượng lúc trước, còn có thể có một ít ký ức khác kèm theo. Trước khi tôi mất trí nhớ không lâu, Mạnh Phàm đích thực đã bắt đầu chuẩn bị cho việc không gia hạn hợp đồng. Chị Vương nở nụ cười, được, con rể bỏ đạo theo ý mình, mẹ vợ tôi đây vẫn rất hoan nghênh. Tôi hiểu rồi, chị Vương chúng tôi oan có đầu nợ có chủ, chỉ hận thầm hàn. Chị, vậy chuyện hot search lần này phải làm sao bây giờ? Tôi hỏi, nụ cười của chị Vương lại nhạt đi, mấy đứa cũng không còn nhỏ nữa, sớm muộn gì cũng phải đổi nghề rồi kết hôn, coi như sẵn tiện lần này công khai luôn. Hơn nữa fan CP của em và Mạnh Phàm cũng không ít, tình huống hiện tại hẳn là không nghiêm trọng. Nếu hai đứa yêu nhau thật lòng, chị còn sợ gì hai đứa làm ảnh hưởng đến nhau. Hai đứa đều đã kết hôn, tốt xấu gì cũng có thể ở bên nhau được vài năm. Mấy năm sau cố gắng thêm một chút đi, có thể chuyển fan CP thành fan only đấy. Làm mấy năm nữa á? Tôi không biết nói gì. Có phải chị Vương còn chờ tôi và Mạnh Phàm ly hôn không? Đây không phải là chuyện thường thấy trong giới này sao? Chị Vương trả lời, đối với việc này, tôi lựa chọn trầm mặc. Nhưng mà chuyện này không thể đơn phương tự xử lý. Chị Vương cần chuẩn bị để liên lạc với phía Mạnh Phàm một chút. Em định đánh chồng mình à? Chị Vương hỏi tôi. Tôi xấu hổ cười. Chị, em còn mất trí nhớ. Chị Vương cười một tiếng. Nhưng mà ngay lúc chị định gọi điện thoại, trợ lý từ bên ngoài chạy vào. Chị Vương, không tốt rồi, Mạnh Phàm đã xảy ra chuyện. Mạnh Phàm làm sao vậy? Tôi vô thức lớn tiếng hỏi. Sau khi chuyện Thi và Mạnh Phàm bị khui ra, trên mạng liền nổ tung. Một số fan cuồng đã đến gặp Mạnh Phàm và muốn nói lời tạm biệt với Mạnh Phàm. Nhưng đã xảy ra một vụ tai nạn xe, là xảy ra tai nạn xe cộ liên hoàn. Xe chở Mạnh Phàm đã rơi xuống biển, trước mắt còn đang trục vớt, tình huống rất nguy hiểm. Bữa ăn riêng, tai nạn xe cộ, biển. Khi những từ này tiến vào trong đầu tôi bỗng nhiên cảm thấy đầu mình đau dữ dội. Tôi không thể không che thái dương lại. Thi, em làm sao vậy? Chị Vương bị bộ dáng này của tôi làm cho hoảng sợ. Nhưng lúc này tôi không có ý định trả lời chị Vương, bởi vì những giấc mơ chập chờn trong đêm đó đã hoàn toàn kết nối với nhau và đi vào tâm trí tôi. Tôi vội vã đến hiện trường vụ tai nạn. Đã có cảnh sát ở xung quanh duy trì trật tự, thế nhưng phóng viên và fan nghe tin mà chạy đến cơ hồ đem chung quanh vây chật như nêm cối. Xe không chạy qua được, tôi chỉ có thể xuống xe, dựa vào vệ sĩ mở đường mà chạy về phía trước. Có fan chú ý tới tôi, fan của Mạnh Phàm bắt đầu điên cuồng mắng tôi. Có người thậm chí còn ném hết đồ trong tay lên người tôi. Đều tại cô, người xảy ra chuyện sao không phải là cô? Cô còn có mặt mũi tới nơi này sao? Tiện nhân, đồ sao chổi. Âm thanh chửi bới của fan truyền vào trong tai tôi, hoàn toàn khớp với hình ảnh trong đầu tôi. Đó là năm tôi 38 tuổi, tôi và Mạnh Phàm rốt cục quyết định công khai, hơn nữa còn tổ chức hôn lễ. Khi đó, chúng tôi đã tự công khai trên Weibo, nhưng chúng tôi vẫn đánh giá thấp mức độ cực đoan của một số người hâm mộ. Cũng là cây cầu này, cũng là bữa cơm này, cũng là rơi xuống biển. Tôi lập tức chạy tới hiện trường, bị fan trách cứ cùng chửi rủa. Mà Mạnh Phàm trước kia sẽ bảo vệ tôi, cưng chiều tôi, lại nằm trong lòng biển sâu lạnh như băng. Nhưng tất cả những thứ này đều không làm cho người tôi sụp đổ khi
Tôi sợ lạnh, Mạnh Phàm thích nắm tay tôi nhét vào trong túi anh. Nhiệt độ trong lòng bàn tay anh sẽ từng chút xua đi rét lạnh trên người tôi. Đến mùa đông khi ngủ, anh sẽ sưởi ấm chân cho tôi. Khi ấy tôi ngủ mơ mơ màng màng nên vẫn còn nhớ rất rõ. Chỉ cần ở bên cạnh anh, tôi cảm thấy cả người đều ấm áp. Nhưng khi đó, tôi dán vào thi thể Mạnh Phàm, cảm nhận được sự lạnh lẽo thấu xương. Lạnh quá, anh biết rõ tôi sợ lạnh, nhưng anh lại trở thành người khiến tôi cảm nhận được sự lạnh lẽo nhất thế gian. Mạnh Phàm, tôi gọi anh, nhưng người sẽ gọi tôi là Thi Thi tiểu tiên nữ kia cũng không có cách nào mở miệng đáp lại. Tôi khóc không thành tiếng, bất lực ngã quỵ xuống đất. Cuối cùng là chị Vương cứng rắn dẫn tôi rời đi. Chị ấy đưa cho tôi một ly sữa nóng, uống đi rồi ngủ một giấc thật ngon, sẽ không sao đâu. Chị ấy nhìn chằm chằm vào tôi sau khi uống xong ly sữa nóng, nhìn tôi ngủ rồi mới rời đi. Tôi nghĩ rằng tôi sẽ không ngủ được, nhưng tôi lại nhanh chóng chìm vào giấc ngủ. Trong giấc mơ, tôi nghe thấy một giọng nói, cô muốn cứu Mạnh Phàm không? Muốn, đáp án của tôi không chút do dự lập tức thốt ra. Cho dù đánh mất đi tình yêu của cô, tôi sửng sốt một chút, nhưng vẫn gật đầu như cũ. Vậy cô trở về đi. Khi đó, tôi không biết những lời này có ý gì. Tôi chỉ biết là sau khi tỉnh lại tôi nhớ rõ tất cả mọi người, lại quên mất một người tên là Mạnh Phàm. Tôi trở về là bởi vì tôi dùng tình yêu đổi lấy mạng Mạnh Phàm. Cho nên, tôi hiện tại yêu đương với anh vẫn là để cho hết thảy bi kịch lại lần nữa xuất hiện, thậm chí còn sớm hơn sao? Tất cả mọi thứ, ngoại trừ thời gian sớm hơn thì đều giống như trong trí nhớ của tôi. Nhìn mặt biển rộng lớn mênh mông, tôi bắt đầu sợ hãi. Tôi bắt đầu hối hận, không có gì quan trọng hơn việc Mạnh Phàm còn sống. Mà ngay khi tôi đang sợ hãi lo lắng, lời nói của fan vẫn không ngừng truyền vào trong tai tôi. Bắt đầu có người nói thay tôi, đây đều là chuyện ngoài ý muốn, không liên quan đến Nguyên Thi Thi. Mạnh Phàm thích cô ấy, vậy chúng tôi làm fan của anh ấy cũng nên ủng hộ bọn họ. Nguyên Thi Thi thương tâm như vậy các người không nhìn thấy sao? Các người có thể phân biệt đúng sai được hay không? Đây đều là lỗi của lũ khốn nạn của người đấy. Tôi tuy rằng không thích Nguyên Thi Thi, nhưng chuyện này không liên quan đến cô ấy. Những lời này, đó là thứ không xuất hiện trong ký ức của tôi. Như vậy, tìm được rồi. Cảnh sát đứng bên bờ nghe được tin tức từ đồng nghiệp trên biển truyền đến, lập tức vui vẻ nói với chúng tôi. Tôi muốn mở miệng hỏi tình huống, nhưng dưới sự khủng hoảng cực độ. Giờ phút này dù tôi há to miệng cỡ nào, một chút thanh âm cũng không phát ra được. Tôi mong đợi kết quả nhưng cũng sợ nghe thấy kết quả. Người thế nào? Chị Vương thay tôi hỏi. Cảnh sát cười, không sao, uống chút nước biển, không sao hết. Nhưng đề nghị lát nữa nên đến bệnh viện kiểm tra toàn diện. Một khắc khi nghe được tin tức Mạnh Phàm còn sống, cả người tôi buông lỏng thiếu chút nữa ngã xuống đất. Sau đó, hình như tôi nghe được giọng nói của Mạnh Phàm. Thật làm cho người ta lo lắng, anh không ở bên cạnh em một lát là sẽ xảy ra chuyện. Tôi sửng sốt một chút, tôi bắt đầu nhìn chung quanh bốn phía, nhưng không hề có bóng dáng của Mạnh Phàm. Là ảo giác sao? Thi, anh tới tìm em. Tôi lại nghe được thanh âm của anh. Tôi chắc chắn đó là giọng nói của anh. Mà sau đó, thanh âm của Mạnh Phàm không còn vang lên nữa. Thẳng đến hơn 10 phút sau, Mạnh Phàm được bọc trong một cái khăn lông lớn từ trên thuyền bước xuống, sau đó trực tiếp đi tới trước mặt tôi. Thi, anh tới tìm em. Mạnh Phàm nói. Một khắc kia, tôi bỗng nhiên hiểu được là Mạnh Phàm 38 tuổi xuyên qua thời gian, đi tới trước mặt tôi. Tôi chỉ có thể khóc lóc gật đầu với anh, em biết. Mạnh Phàm cười, lúc này anh nên cho em một cái ôm hoặc cho em một nụ hôn. Nhưng mà anh sợ hại em bị cảm. Tôi sửng sốt một chút, mà vừa nói xong, Mạnh Phàm cũng tự mình hắt xì một cái. Mọi người xung quanh đều nở nụ cười. Chị Vương cuối cùng cũng kịp phản ứng, vội vàng kêu Mạnh Phàm đi bệnh viện trước. Kết quả kiểm tra của Mạnh Phàm rất tốt, không có vấn đề gì, chỉ là bị cảm. Bất quá, anh cũng rốt cục có thể ở trước mặt chị Vương quang minh chính đại vào ở nhà tôi. Chính là vì không muốn truyền cảm mạo cho tôi, anh chỉ có thể cầm nước nóng, ủy khuất núp ở một góc sofa, kéo dài khoảng cách với tôi. Tôi cười đến không chịu nổi, ngược lại cũng chọn một vị trí cách anh xa nhất. Sau đó, tôi mới định hỏi anh, Thi, là anh. Mạnh Phàm giống như biết tôi muốn hỏi gì, lập tức trả lời tôi. Tôi nhìn anh, còn nhớ điều ước sinh nhật đầu tiên của anh khi chúng
chúng ta mới ở bên nhau không? Anh hỏi tôi. Tôi gật đầu, anh cười, nó vẫn chưa thành hiện thực, phải không? Anh rất may mắn, vận mệnh cho anh một lần làm lại cuộc đời, có thể thực hiện nguyện vọng này. Chẳng qua, cơ hội này cũng cần một ít khảo nghiệm nhỏ. Cho nên, tôi quên Mạnh Phàm, đi tới quá khứ. Mà tôi vẫn yêu anh ấy, cũng tìm về ký ức thuộc về chúng tôi. Cho nên, sau khi tôi trở lại tuổi 28, Mạnh Phàm cũng tới. Hot search về Mạnh Phàm treo ở tin tức đầu mấy ngày. Mạnh Phàm đã muốn hủy hợp đồng với công ty. Thẩm Hàn mặc kệ hot search kia, chị Vương cũng cảm thấy không cần thiết phải rút lại hot search, dứt khoát mặc kệ luôn. Một tháng sau, hợp đồng của Mạnh Phàm hết hạn, anh rời khỏi công ty cũ rồi tự mình thành lập phòng làm việc. Chị Vương tức giận phàn nàn với tôi, ký hợp đồng với tôi không tốt sao? Mạnh Phàm ở bên cạnh cẩn thận trả lời, tôi không dám cướp đồ với vợ. Chị Vương, tôi không thể nhịn cười được. Chị Vương không có biện pháp nào với chúng tôi. Tuy chị Vương không phải là người đại diện của Mạnh Phàm, nhưng hôn lễ của hai chúng tôi hoàn toàn dựa hết vào sự hỗ trợ của chị Vương. Lúc trước, tôi thuận miệng nói ra một nguyện vọng, không nghĩ tới thật sự có một ngày sẽ thành hiện thực. Mạnh Phàm đàn bài Happy Wedding, còn tôi trong tiếng nhạc du dương mặc áo cưới trắng lộng lẫy xuất hiện. Mạnh Phàm chơi đàn dương cầm không được tốt, không biết có phải là bởi vì khẩn trương hay không mà chơi sai vài chỗ. Nhưng trong mắt tôi, đó là bản nhạc hay nhất mà tôi từng được nghe. Tôi chậm rãi đi về phía anh, cho đến khi bài hát kết thúc, Mạnh Phàm đứng dậy, chậm rãi đi về phía tôi. Anh không quan tâm người dẫn chương trình nói cái gì, chỉ đi tới trước mặt tôi, giơ nhẫn, quỳ một gối về phía tôi. Thi, gả cho anh, được không? Kiếp này, còn có kiếp trước. Khách khứa xung quanh cười vang lên, cho rằng Mạnh Phàm quá mức khẩn trương nên đem kiếp sau nói thành kiếp trước. Chỉ có tôi và anh ấy biết, anh ấy không nói sai. Chúng tôi có hai cuộc đời, mà hôn lễ này hoàn thành ước nguyện hai đời của chúng tôi. Em nguyện ý. Tôi vươn tay về phía anh. Nơi nào có em, đó là nơi trái tim anh hướng về, rồi từng bước cùng nhau tiến về phía trước. Hoàn, trên đây là câu chuyện Trao Trọn Tình Yêu Cho Anh của tác giả Khánh Bắc Bắc. Các bạn cảm thấy thế nào? Nếu các bạn thấy hay thì cho mình xin một like nhé. Bạn nào chưa đăng ký kênh thì bấm nút đăng ký để theo dõi các video tiếp theo của mình. Nếu có ý kiến đóng góp, các bạn vui lòng ghi dưới phần comment để chúng ta cùng nhau bàn luận về câu chuyện. Xin cảm ơn các bạn đã theo dõi. Thân ái chào tạm biệt và hẹn gặp lại các bạn trong những câu chuyện tiếp theo. Câu chuyện kể về Nguyên Thi Thi, một nữ diễn viên nổi tiếng, đột nhiên mất trí nhớ và quên mất chồng mình là Mạnh Phàm, một ngôi sao đình đám. Qua những tình huống giờ khóc giờ cười, cô dần hồi phục ký ức và khám phá ra những bí mật trong tình yêu của mình. Đây là một cuộc hành trình từ quá khứ tới hiện tại, đối mặt với thử thách và khát vọng, để cuối cùng tìm thấy hạnh phúc trọn vẹn.